Xin chào các bạn. Bây giờ đã là cuối năm rồi và mình muốn dành thời gian để nói về cái cuốn sách mà mình yêu thích nhất trong năm 2025 vừa qua. Đấy chính là tác phẩm Cuộc Chiến Đi Qua của nhà văn Kanta Ibragimov. Tác phẩm này viết về đất nước Chechnya và cái câu chuyện này xoay quanh một người đàn ông tên là Arajab Sanka. Là nhân vật này được lấy cảm hứng trực tiếp từ chính ông nội của tác giả, và từ những cái năm tháng thiếu thời cho đến khi mà ông đã rụng về cội. Thì cái cuộc đời của Sanka đã trải dài song song với lại những cái biến động dữ dội nhất của lịch sử Chechnya. Cái cuộc đời của ông, cái tinh thần của ông, nó không chỉ là thân phận đơn lẻ của một cá nhân mà nó giống như một cái bản cô đọng của cả một dân tộc vậy. Ở cái giai đoạn thiếu thời của Sanka thì cái câu chuyện tập trung quanh cái nhân vật Kesit là mối tình đầu của Sanka. Cô ấy là một thiếu nữ rất là xinh đẹp, cô ấy mạnh mẽ về tinh thần nhưng mà lại mang trong mình một cái số phận vô cùng mong manh và vô cùng bi ai. Vào cái thời kỳ ấy thì đất nước Chechnya hiện lên giống như một cái vùng đất tươi đẹp, có bản sắc riêng, có truyền thống riêng, có những cái luật lệ và những cái nếp sống rất là con người, và đó cũng là một cái mảnh đất nhỏ bé mà luôn luôn bị những cái thế lực xung quanh nhòm ngó, luôn luôn long le muốn chiếm lấy. Và nhưng mà người ở Chechnya thì vẫn luôn luôn kiên cường chống trả lại một cách đầy phẩm giá. Và cuộc đời của cái nàng Kesit xinh đẹp kia thì đã bị nghiền nát bởi những cái biến động đầu tiên của thời cuộc. Những người chồng của nàng thì lần lượt gặp phải tai họa và cuốn nàng vào trong những cái vòng xoáy của những cái mất mát mà không có lối thoát. Khi mà bị đẩy vào cái hoàn cảnh phải một mình phải gánh chịu ấy, thì nàng Kesit đã oằn mình chống đỡ, và cô gái tưởng như là yếu đuối đấy thì đã thể hiện một cái ý chí kiên cường để vươn lên. Nàng đã chống lại cả lề thói, chống lại cả những cái lời đàm tiếu hay là những cái hiểm nguy rình rập để đi buôn bán, dành dụm tiền nuôi bản thân và mẹ già. Khi mà nhân vật Kesit này chỉ còn là một cái nắm xương còn sót lại ở bên dưới vực thẳm, chỉ có lại mỗi một cái mảnh khăn mà nó còn chưa phân hủy hết để nhận diện xác nàng ấy. Thì người chồng của nàng đã tìm được đến để đưa nàng về. Thì theo tục lệ thì những người tự sát không được phép chôn trong nghĩa trang của nàng, nhưng mà người chồng của nàng vẫn làm cho nàng một cái tấm bia mộ đẹp nhất, xây cho nàng một cái ngôi mộ đẹp nhất ở trong nghĩa trang. Và anh ấy đã nói như thế này: nàng không hề tự sát, là chính các người đã giết chết nàng đấy thôi. Và cái câu nói ấy giống như là một cái lời buộc tội lịch sử vậy, là cái sự bình yên của ngôi làng ấy dường như là cũng đã chết cùng với lại nàng Kesit xinh đẹp. Và nhân vật chính của chúng ta là Sanka thì từ một cái chàng trai hồn nhiên từng tin về những cái truyền thuyết dân gian như là câu chuyện về cái con dê bằng vàng có thể đem lại giàu sang, đã bắt buộc phải trở thành một cái người đàn ông nhuốm đầy sương gió. Anh ấy bỗng chốc phải trưởng thành, buộc phải trở thành trụ cột của gia đình, và thậm chí là trụ cột của dòng họ, khi mà cha anh, chú anh và cả cái người bác cả danh giá trong gia đình lần lượt chết đi trong những cái bi kịch khác nhau của lịch sử. Họ chết đi để bảo vệ danh dự của dòng họ, để giữ gìn những cái luật lệ cổ xưa mà người dân Chechnya coi như là cái nền móng của sự tồn tại. Và mình đặc biệt là yêu thích cái tinh thần kiên trung của cái dòng họ này, cũng như là của cái ngôi làng nơi mà Sanka sinh ra. Nó càng chân thực hơn khi mà tác giả không hề tô vẽ họ một cách thế nào nhỉ? Tô vẽ họ giống như là những cái con người thuần khiết một cách phi lý, mà ngược lại thì họ hiện lên với đầy những cái hỉ nộ ái ố của con người. Người ta có thể xì xào nói xấu nhau, có thể cãi chửi nhau, có thể tranh giành nhau vì những cái chuyện rất là vặt vãnh, thậm chí là đố kỵ chỉ vì là người kia có nhan sắc hơn, hay là vì người kia có một cái váy đẹp hơn. Những cái mâu thuẫn nó rất nhỏ, nó rất là đời, nó rất là người, đúng không? Nhưng mà nó cũng rất là đời và rất là người khi mà họ ghét nhau là thế, họ chửi nhau là thế, họ có thể vừa túm tóc nhau hôm qua, nhưng mà đến ngày hôm nay khi mà một người gặp phải một cái biến cố, gặp phải một cái bi kịch nào đó, thì họ vẫn sẵn sàng vứt bỏ cái tôi đi để đùm bọc, để cưu mang lẫn nhau. Với bất cứ người nào họ cũng làm thế. Đám đàn bà trong làng thì ghét bỏ nàng Kesit xinh đẹp bởi vì là họ không thể được như nàng, còn đàn ông thì ghét bỏ nàng bởi vì họ không thể có được nàng. Thế nhưng mà khi mà nàng gặp họa thì người ta vẫn cứ xót thương nàng, người ta vẫn cứ kéo đến cái túp lều tranh của nàng để an ủi cùng nàng. Hay là khi mà mẹ nàng qua đời thì người ta vẫn cứ lo ma chay cho mẹ nàng chu tất, và người ta
trắng đêm cùng nàng, thậm chí có những người đến ngủ cùng nàng cả tháng trời chỉ để an ủi nàng vượt qua cái cú sốc mất mẹ. Đó không phải là một cái dĩ hòa vi quý trong một cái không khí giả tạo, mà nó là một cái cũng không phải là lễ nghi, mà nó là một cái nền văn hóa rất là tình người. Họ có thể xấu tính đấy, nhưng mà họ tuyệt đối không phải là những người xấu hay là người ác. Hay như bà mẹ chồng của Kate nha, bà ấy cũng không phải là một cái người mẹ mà chuyển mẫu mực thường thấy trong những cái tiểu thuyết, và bà ấy cũng không đặc biệt yêu mến cái cô con dâu này của mình. Nhưng mà trong thẳm sâu ấy thì bà vẫn rất là xót thương cái nàng Kate này khi mà nàng rơi vào cái cảnh bơ vơ và không có nơi nương tựa. Khi mà con trai của bà quyết định lấy Kate làm vợ hai ấy, thì bà cũng không hề phản đối. Mặc dù là nàng đã qua 3 đời chồng, mặc dù là nàng có rất là nhiều thứ tai tiếng mà người đời gieo cho, và khi mà cây sét bị người ta xâm hại đến cái mức mà thân tàn ma dại ấy, thì người đàn bà lớn tuổi ấy cũng không hề do dự. Vì phẩm giá của cô con dâu, vì phẩm giá của cái dòng họ, mà bà ấy đã cầm cái khẩu súng trường của chồng, bà ấy đứng giữa đường và đón lõng cái kẻ thù ác đấy, và bà ấy bắn thủng, tức là bà bắn thẳng vào trán của cái kẻ thù ác kia. Bà ấy không hề nao núng, và thậm chí bà ấy còn không hề núp vào trong một cái bụi rậm nào đấy, mà bà ấy cứ đứng hiên ngang lên giữa đường và bà ấy bắn thẳng vào cái người đấy. Hay là như một cái người chị em dâu của bà ấy cũng thế, khi mà biết là cái đứa con tật nguyền của mình đã bị một cái người sĩ quan Liên Xô giết chết bởi vì là không thể di cư ấy, thì bà ấy cũng không hề nao núng, bà ấy cầm ngay cái con dao bạc ấy, bà ấy làm một nhát cứa ngang cổ của người sĩ quan đấy trước mặt hàng trăm người lính khác. Và ngay sau đấy thì bà ấy đã bị nã đạn vào, giống như là một cái bao cát bà ấy gục xuống vậy. Thế nhưng mà khi mà gục xuống thì bà ấy vẫn ung dung mỉm cười, bởi vì bà đã trả thù được. Và đây không phải là một cái sự tàn nhẫn được tôn vinh, mà nó là một cái thế giới đạo đức khác, nơi mà cái danh dự, cái công lý và cái trách nhiệm ấy nó còn cao cả hơn cả mạng sống. Và một điều nữa khiến cho mình cảm thấy vô cùng xúc động khi mà đọc cái tác phẩm Cuộc Chiến Đi Qua này chính là một cái bản dịch tiếng Việt vô cùng xuất sắc. Nó không chỉ truyền tải được cái phần nghĩa đâu, mà nó còn truyền tải được cái phần hồn của tác phẩm. Những cái câu văn nó cực kỳ uyển chuyển và nó giàu nhịp điệu đến cái mức mà mình cảm thấy rằng là thế hệ của mình, cho dù có học cao đến đâu và có cái công cụ hỗ trợ tốt đến mức nào, cũng không thể nào dịch được như thế hệ của các bác đi trước nữa. Mặc dù mình là một dịch giả thật đấy, nhưng mình phải công nhận rằng là thế hệ của các bác đúng là tinh hoa trong dịch thuật. Và mình cảm thấy thực sự rất là buồn, bởi vì có lẽ là thế hệ của mình không thể dịch được như thế nữa rồi. Qua ngòi bút của tác giả, và đặc biệt là qua cái nghệ thuật dịch sống động của dịch giả Đào Minh Hiệp, thì người đọc không chỉ hiểu lịch sử mà đã bị ném thẳng vào trong lịch sử. Chúng ta có thể cảm thấy như chính bản thân mình đã bị nhốt ở trong một cái nhà tù không có mái che giữa cái mùa đông tuyết giá của nước Nga. Mọi người hình dung ra rồi đấy, suốt mấy năm trời chỉ bởi vì là đã ngăn cản một đám lính khi mà chúng cướp đi cái con nghé cuối cùng của một cái bà già tật nguyền khốn khổ. Ta cũng giống như là đã tự mình đội gió đội tuyết, lê bước trên cái con đường lưu đày dòng dã suốt mấy tháng trời để đi về cái nơi để đào vàng ấy. Và ta cũng giống như là tờ Sanka đã mừng rỡ khi mà người ta gọi mình là vàng. Nhưng mà sau đó thì mình ngỡ ngàng hiểu ra rằng vàng ở đây không phải là bản thân mình quý giá, mà là nghĩa là đi đào vàng, đồng nghĩa với cái việc là đi lao về phía địa ngục trần gian. Ở cái nơi đấy thì tuyết nó dày đến hàng mét, đất nó đóng băng cứng như đá vậy, nhưng mà tù nhân thì vẫn phải dùng tay không để đào bằng được vàng. Ban ngày thì lao động đến kiệt quệ, ban đêm thì lại co ro trong những cái nhà, cái lều dựng tạm mà nó thông gió, mà chỉ sưởi bằng một cái lò nhỏ mà nó leo lét lửa và nó nghi ngút khói. Và trên người thì chỉ có duy nhất một cái tấm bìa cóc tông để giữ ấm thôi. Mà cái tấm bìa đấy muốn có được thì cũng phải tranh giành bằng cả cái mạng sống của mình mới có được. Và ở đấy thì xác người chất cao như núi, đấy là theo nghĩa đen nha. Và tất cả chỉ vì một thứ duy nhất thôi, đấy là vàng. Vì một cái mục tiêu duy nhất, đấy chính là đem vàng về Moscow cho chính quyền Xô Viết. Còn mạng sống của tù nhân thì có đáng cái gì đâu, chết nhóm này thì để chuyển đến nhóm khác. Không bao giờ thiếu tù nhân, bởi vì là trong một cái xã hội như thế thì ai cũng là tù nhân dự bị cả. Và tờ Sanka của chúng ta đã vượt qua tất cả những cái kinh hoàng ấy để sống sót trở về, để vươn lên từ một cái anh gác trường què quặt thành chủ tịch huyện. Và anh ấy ra trận, anh ấy trở thành anh hùng chiến tranh. Và những cái điều mà anh ấy mang theo suốt cái cuộc đời đấy thì lại không phải là huy chương mà là ký ức.
cũng có một cái tương đồng giống như trong cái tác phẩm Mưa Đỏ, thì anh ấy cũng chứng kiến một cái cậu bé mới 16 tuổi và vẫn còn đang học nhạc, đang mơ ước trở thành một cái nghệ sĩ vĩ cầm, mà tay đã phải cầm súng rồi. Cậu ấy run rẩy khóc lóc ở trong hầm mộ khi mà quên, trong hầm trú ẩn khi mà quân địch tấn công. Ban đêm thì cái cậu bé đấy mơ ác mộng và khóc đòi được về nhà với mẹ. Hay là cái lúc mà cái đoàn xe tăng của quân Đức ùn kéo đến thì cái người lính chịu trách nhiệm đếm ấy, cậu ấy đếm là 1, 2, 3, 100, 101, 102, rồi cậu ấy phải thốt lên là mẹ kiếp nhiều quá đếm không xuể. Và trong cái trận chiến đấy thì máu của đồng đội này cùng với lại những cái mảnh vụn còn sót lại của những cái gì thuộc về một thân thể người, nó vương vãi khắp nơi, đến cái mức mà anh ấy bị cay mắt. Anh ấy chỉ muốn tìm một cái nắm tuyết sạch để lau mắt mình cho sạch thôi, thì anh ấy cũng không tìm được. Chỗ nào cũng dính đầy đất cát hoặc là máu, và tất cả mọi thứ cái không khí ấy, nó tanh đồng lên một cái mùi máu. Cái cách mà tác giả viết về chiến tranh nó vừa tàn khốc, nó vừa bi thương, mà nó lại vừa vô cùng tinh tế. Ông ấy không dùng những cái mô tả rùng rợn để gây sốc đâu, mà chính cái cách mà miêu tả nó vừa hay, nó vừa tinh tế, nó khiến cho chiến tranh hiện lên nó càng đáng sợ hơn. Và có lẽ đối với mình thì đây là một cái trang viết mà viết về chiến trường mà nó cảm động nhất, nhưng mà nó cũng hiện thực nhất. Có lẽ là một cái cách viết hay nhất mà một con người có thể viết ra được bằng ngoài bút ấy, ít nhất là đối với những cái gì mà mình đã từng đọc về chiến tranh. Từ Sanka đã tận mắt chứng kiến người em trai yêu quý nhất của mình bị nghiền nát, hòa vào đất và tuyết ở dưới xích xe tăng. Và sau nhiều lần bị thương thì anh và cũng đã lập được nhiều chiến công, thì anh ấy đã được cài lên ngực mình cái huân chương hạng nhất, huân chương chiến công hạng nhất và chiến công hạng 2. Và rồi cho tới một ngày, mọi người biết chuyện gì xảy ra không? Anh ấy đột ngột bị thông báo rằng là mình đã bị trục xuất ra khỏi quân ngũ, cùng với lại toàn bộ những người Chechnya và người Ingush khác. Tại sao? Bởi vì là Stalin lúc đó cho rằng là những cái người thuộc dân tộc này có mầm mống của Hàn Quốc. Giống như là họ chưa từng cầm súng, họ chưa từng đổ máu và chưa từng lập chiến công vậy. Đuổi một cái là đuổi đi luôn. Và họ buộc phải rời quê hương ngay lập tức. Tất cả những người Chechnya đều bị buộc phải rời khỏi quê hương của mình, bị nhồi nhét trên một cái con tàu chở súc vật và bị trục xuất sang cái vùng hoang mạc của Kazakhstan. Và họ không được phép mang theo đồ đạc gì khác ngoài bộ quần áo mặc trên người và nửa bao bột mì để làm lương thực trong lúc đi đường. Nhưng mà thực tế thì họ cũng chẳng còn ai còn đủ nửa bao bột mì để mang đi đâu, bởi vì là tất cả những cái gì dùng được, ăn được thì đều đã bị tịch thu để nộp cho chính quyền Xô Viết cả rồi. Toàn dân đói và cả dân tộc Chechnya đã bị xóa sổ khỏi cái bản đồ quê hương của mình trong một cái mệnh lệnh hành chính duy nhất như thế. Còn cái gì mà bẫn nhất hơn thế nữa không? Và cái cuộc lưu đày ấy đã kéo dài đến tận 13 năm, từ năm 1944 đến tận khi mà Stalin chết vào năm 1953, thì đến năm 1957 thì họ mới được phép hồi hương. Đó không phải là một cái cuộc di dân, mà đó là một cái cuộc xóa sổ của hệ thống. Và trong cái chiến dịch trục xuất của Stalin ấy, thì gần nửa triệu người ở Chechnya và Ingush bị cưỡng ép, bị đẩy lên những cái con tàu chở súc vật như vừa nãy mình nói ấy, bị đẩy sang cái vùng Trung Á và cái vùng Kazakhstan. Và theo những cái tư liệu lịch sử thì khoảng từ 1/4 đến 1/3 người dân đã chết ở trong những cái cuộc di cư đấy, tức là phải có hàng trăm nghìn người không bao giờ trở về. Và trong số những cái người không trở về đấy thì có người vợ cả của Sanka, có một số đứa con, có vài đứa con của Sanka bị chết vì đói, vì rét hoặc là vì ngộ độc. Và còn có cả cái đứa con trai 10 năm tuổi của anh ấy bị bắt đi tù chỉ bởi vì là đã ăn cắp một mẩu bánh mì hay là một cái gì đó, nói chung là một cái bữa ăn của người khác. Và sau đó thì nó được quyền lựa chọn là nếu như mà đi lính 5 năm thì sẽ được thì sẽ được xóa án tù, và nó cuối cùng thì nó cũng bị bỏ mạng ở trên chiến trường. Và ngoài ra thì còn có cả người mẹ già của Sanka nữa. Đó là chưa kể đến những cái người mà già yếu bệnh tật thì đều đã bị thủ tiêu ngay từ cái lúc trước cuộc di cư rồi, bởi vì là họ không có khả năng di chuyển, cho nên là đã bị xử ngay. Đó chính là lý do vì sao mà người mẹ già ở cái đoạn vừa nãy mình nói đã phải cầm đến cái con dao bạc để xử lý tên lính ấy.
Nhưng mà họ vẫn là những người may mắn bởi vì là có một cái ngôi làng bên cạnh. Họ thậm chí còn không thể tham gia được vào cái cuộc di cư này bởi vì là để tiết kiệm cái tiền di chuyển ấy, tiền tàu xe di chuyển ấy, thì những người lính đã lùa hết họ vào trong một cái nhà thờ Hồi giáo này, trong một mùi lửa. Thế là chết hết tất cả, toàn cái dân của cái ngôi làng đấy đều dễ dùng trong một cái biển lửa và chết hết. Nhưng mà đây đáng sợ nhất là đây không phải là một cái tội ác hư cấu đâu, mà nó là một cái thảm sát có thật vào năm 1944 ấy. Và đây cũng không phải là một cái tác phẩm của phe phản động đâu, mà là một cái tác phẩm mà đã được Putin trao giải văn chương của Nga rồi. Và nước Nga cũng đã công khai thừa nhận những cái sai lầm trong quá khứ của cái thời chủ nghĩa Stalin, chứ không còn vùi chôn quá khứ nữa. Và khi mà những người còn sống được phép trở về ấy, thì sau 13 năm lưu đày đấy thì cái mà họ nhận được là gì? Cái mà họ nhận được là toàn bộ đất đai của họ đều đã bị chiếm hết. Tất cả nhà cửa của họ đều đã bị chiếm hết. Cái nỗi đau mà họ mang về không phải chỉ đơn giản là cái nỗi đau mất người thân, mà nó là cái việc mà họ đã bị chiếm đoạt hết tất cả rồi, họ đã bị xóa sổ rồi, tất cả cái di sản của họ đều đã bị khai quật lên, những cái nghĩa trang của họ ấy, đều đã bị quật lên cả, và những cái bia mộ ấy, đều đã được dùng để làm đá lát đường đi, để cho những cái con người xa lạ hàng ngày đạp lên những cái bia mộ đấy, dẫm lên mỗi ngày. Và cái cuộc đời của Tsanka đã khép lại trong một cái bi kịch còn cay đắng hơn tất cả những cái gì mà ông ấy từng chịu đựng. Ông ấy phải chứng kiến những cái đứa cháu ruột của chính mình giết chết lẫn nhau, chúng nó bị cuốn vào những cái cuộc chiến mới, không còn cái ranh giới đạo đức nữa. Có lẽ là không phải ngẫu nhiên mà tác giả để cho những người cùng dòng họ và cả Tsanka nữa đã chết dưới lưỡi lê của chính đứa cháu ruột của mình, giống như là một cái bản án lạnh lẽo rằng là lịch sử đã nghiền nát cái dân tộc nhỏ bé ấy đến mức nào, và cái ngôi làng nhỏ bé ấy, ngôi làng bi thương đấy đã bị xới nát bởi bom đạn, và nguồn nước của làng đã bị cạn kiệt một cách phi lý, và rồi nó trở lại một cách rất là dữ dội. Nó cuốn phăng đi thi thể già cỗi của Sanka và những đứa cháu đội, và cuốn đi tất cả những cái gì còn sót lại của đau thương và phi nhân tính và trên tàn tích của cái cuộc chiến đi qua. Và đó là toàn bộ cuốn sách. Mình hy vọng là cuốn sách này sẽ được nổi tiếng hơn và được chú ý hơn, và có được một cái vị thế xứng đáng ở trên văn đàn. Quá xúc động, quá hay mọi người ạ. Cảm ơn mọi người đã theo dõi mình suốt nửa năm vừa qua. Chúc các bạn luôn đọc sách vui nha.